không giờ mình bắt đầu là mình đầu tiên, nhưng thực sự là mình nên tới trước 1 giây thôi. Hôm nay mình muốn mang đến một chiếc đồng hồ rất là đặc biệt. Đó là một chiếc đồng hồ với thương hiệu là AP. Thông thường mọi người sẽ biết AP với lại một cái shape đồng hồ là Royal, nhưng mà mọi người sẽ ít để ý là AP có một mặt tròn như thế này. AP là một cái hãng rất là nổi tiếng trên toàn cầu, nhưng mà hôm nay mới đến được với Minh thông qua một cái model này là 1159. Rất là đặc biệt, với một khoảng thời gian nhiều nhất, số lần mang trên tay được nhiều nhất. Rất là thích nó. Chiếc đồng hồ này khi đến với Minh là được một cửa hàng boutique tại Việt Nam, và đã có cửa hàng đã có offer cho Minh, và cái ngày offer cho Minh thì Minh lại say no. Nó rất là đặc biệt với Minh là chưa bao giờ khi Minh được một cái offer đồng hồ nào mà Minh lại say no, nhưng mà đối với chiếc đồng hồ này lại say no. Và khi say no thì có một cái ngày rất là đẹp trời là Minh đi shopping, đi vòng vòng và bước vào cửa hàng AP một lần nữa, thì bạn mới cho Minh xem lại một cái chiếc đồng hồ giống như vậy, nhưng chiếc đó là chiếc họ offer cho Minh nhưng Minh lại không chọn, và họ đã bán cho một khách hàng khác. Và lúc đó Minh có mượn là mình đeo lên tay, và khi vừa đeo lên tay như thế này các bạn, là 50% nó đã cảm giác là nó thuộc về mình, nhưng mà thật ra nó lại không thuộc về mình, là vì nó đã bán cho người khác rồi. Và sau khi được sự giới thiệu tất cả các tính năng thì mình cực kỳ thích, và lúc đó có nói với hãng một điều là cho mình chọn lại một lần nữa được hay không. Biết rằng đây là một sự khó khăn đối với một cửa hàng boutique tại Việt Nam. Mình nghĩ rằng tất cả những hãng đồng hồ trên thế giới họ cũng mong muốn đưa những cái sản phẩm của họ đến thực sự những người hiểu và rất là thích. Đó là một sự đặc biệt mà chiếc đồng hồ đến bên cạnh mình. Với một cái chất liệu mọi người có thể thấy ở đây, nó là bằng pin gold, vàng hồng. Một cái sự đặc biệt tức nghĩa là với một cái chiếc đồng hồ nhỏ nhắn như vậy nhưng mà rất là nhiều detail từ nút nè, và đây là một cái bộ phận nó là chronograph, tức là mọi người sẽ thấy có 2 cái núm ngay đây nữa, thì tất cả những cái thứ này đều được làm bằng vàng hồng. Đó là một cái sự đặc biệt. Còn cái face ở đây mọi người sẽ thấy đây là sử dụng một cái màu mà thông thường là mình sẽ rất là thích, đó là màu xanh. Thì ở đây mình sẽ gọi nó là matte blue, là một cái màu xanh mà nó hơi mờ và nó hơi đậm một chút xíu. Còn một cái sự đặc biệt thêm nữa, đó là một cái phần dây. Thông thường tất cả những cái đồng hồ mà classic, những cái đồng hồ mà mình luxury chút xíu thì mình sẽ sử dụng dây da, sẽ là chính yếu. Nhưng mà đối với cái đồng hồ này, mà tại sao nãy mình có nói là khi đưa lên tay là nó vừa tới đây là nó đã fit vô, tức nghĩa là cái dây vải này nó tạo cho mình cảm giác rằng là đồng hồ classic nhưng nó lại sport. Nó có một cái khái niệm mà mình đang confuse tại cái điểm này, mình có đang đúng hay mình đang sai. Thì sau khi mà mình đeo vào, chính thức đeo vào cái tay của mình, thì mình rõ ràng là đấy, tuyệt vời. Nhìn mới sơ qua là classic, nhưng mà khi mình cử động và mình đi đâu đó, hoặc mọi người nhìn vô từ phía bên hông này thì mọi người mình đeo một cái đồng hồ sport, nhưng mà không, đây classic. Đó một điều rất là tuyệt vời. Đây là một cái bước ngoặt, sự cải tiến mà không thể đi theo lối mòn của hãng AP. Thông thường mọi người sẽ thấy AP sẽ xuất hiện có một cái đồng hồ là Royal hoặc là offshore, thì nó rất là ấn tượng khi nhìn vào là bắt mắt tất cả mọi người. Nhưng mà điều đó không làm cho hãng AP họ dừng lại, mà họ không muốn đi theo một lối mòn một lần nữa. Họ tạo ra một cái innovation hoàn toàn với một cái mẫu là 1159 như thế này. Thì rất nhiều cái chi tiết cực kỳ đặc biệt trong cái đồng hồ này. Điều đó cũng là một cái lý do mà tại sao mình chọn, đúng không? Thì mọi người có thể thấy được rằng ở đây, nếu bình thường một cái đồng hồ với một cái vàng nguyên khối như thế này, mọi người sẽ thấy rất là nhiều vị trí của vàng ở mặt sau nè, bên hông nè, những cái vai đồng hồ như thế này và cái nút nhấn, thì mọi người cứ nghĩ đây là nguyên một cái khối vàng như những hãng đồng hồ khác. Nhưng model này không phải là như vậy, mà nó được cấu thành được cả 3 lớp. Mọi người sẽ thấy từ đây là một điểm, đây là một lớp, dưới này mình gọi là cái bottom, đây không cái top và cái center ở trong.
Thì hoàn toàn đây được cấu thành thành 3 lớp, và 2 lớp là hình tròn, nhưng cái lớp giữa là một điều đặc biệt nhất mà mọi người đều biết về AP, đó là hình bát giác. Tất cả mọi người khi chọn bát giác là phải chọn AP. Thì cái đồng hồ 1159 này hãng đã cố tình đưa cái lớp bát giác này vào trong giữa để nó không quá classic khi mọi người thấy có 2 lớp tròn, nhưng nó lại không quá sport so với những cái mẫu khác đó, nên là hiện nay có 3 lớp. Và cái quan trọng hơn nữa rằng là để làm được một cái detail như những cái núm như thế này, các bạn nếu có thể nhìn kỹ vào đây, thì trên một cái núm đồng hồ thông thường mình cứ nghĩ là mình cứ bấm vào nó là kết thúc, tức nghĩa là cái mặt vàng của nó không phải là chỉ là vàng đơn thuần, nhưng mà lại ở đây có những cái vị trí, những cái G của nó rất mỏng manh, nhưng nó lại được đánh bóng, tức nghĩa là cả cái núm này nó đang là màu vàng, nhưng mà các vị trí cạnh bên hông thì nó lại là được đánh vàng, mà nó được đánh bóng lên. Cũng giống như là khi một cái núm tròn đây, mọi người sẽ thông thường sẽ thấy nó là tròn, nhưng mà ở đây tất cả nó chia ra rất là nhiều cái khía, thì mỗi khía thì nó lại bóng rồi mờ, rồi bóng rồi lại mờ. Thì theo Minh chỉ cần làm đơn giản có 3 cái núm này không thì là một nhà sản xuất của công ty nhựa Long Thành, cũng như là làm tất cả rất là nhiều linh kiện điện tử hoặc là những cái sản phẩm hiện tại, thì để làm được cái công đoạn này bằng máy mà làm ra nhựa thì nó dễ lắm, ép vô một cái là nó ra được cái sản phẩm bóng mờ do cái khuôn mình. Nhưng để tạo ra được cái sản phẩm đó thì cần một cái khuôn, mà cái khuôn mà để đánh bóng từ cái detail như thế này thì cái lượng nhân công của họ mất rất nhiều thời gian. Mà những sản phẩm công ty Minh thì nó lớn, thì nó cũng tốn một cái thời gian rất là dài. Như vậy thì những cái sản phẩm nhỏ như thế này, những cái detail như thế này thì cần cái sự tinh vi của họ rất là lớn. Vậy thì tại sao họ lại phải làm những cái điều khó khăn là như vậy? Vì họ đang mong muốn những cái khách hàng giống như mình, khi cầm cái đồng hồ này lên là có rất nhiều cái góc, mình có thể feel lên cái cảm giác của mình là ô trời ơi, cái điểm nhỏ như vậy mà cũng làm nữa hà. Nó hay là nó nằm ở cái chỗ đó. Nên rằng là mọi người cứ hỏi là tại sao anh Minh đeo một cái đồng hồ rất là bình thường, mình có thể ngồi cả ngày để mình ngồi ngắm đồng hồ, lại mỗi cái detail của nó rất là đặc biệt nha. Và mọi người sẽ thấy ở đối với một cái phiên bản đồng hồ này thì cái chữ AP được sử dụng một cái công nghệ là điện phân để tạo ra được một cái detail rất nhỏ như thế này để đưa lên cái face của đồng hồ. Thông thường chúng ta sẽ ngồi như thế này là chúng ta sẽ không bao giờ thấy được các detail hoặc là giờ giấc nằm trong của chiếc đồng hồ. Nhưng mà do chiếc đồng hồ này được làm ở 2 mặt kính lồi, 2 lớp, nhưng mà mình bất kỳ một cái vị trí nào ở đây mình cũng có thể thấy được giờ. Một cái điều này là điều cực kỳ khó đối với một cái mặt đồng hồ, một mặt kính của đồng hồ. Thông thường mình sẽ sử dụng gọi là cái tên, nhưng mà đây cái tên của nó là một con số là 1159. Tại sao có cái tên gọi như thế? Vì hãng mong muốn đưa đến tất cả các thông điệp cho mọi người với bộ sưu tập 1159 này là người luôn luôn đến trước trong mọi cuộc đua. Điều này thì nó lại có một cái cảm xúc đối với Minh là thông thường chúng ta sẽ bắt đầu của một ngày mới sẽ là lúc là 0 giờ, nhưng nó tại sao nó lại là 11 giờ 59 phút? Thì đó là một cái điều rất mới, vì mình phải đến trước của 12 giờ, tức nghĩa là 0 giờ điểm chuông, thì lúc đó mình cứ nghĩ là 0 giờ mình bắt đầu là mình đầu tiên, nhưng thực sự là mình nên tới trước 1 giây thôi, mình mới là người đến trước. AP được nhân duyên đến với Minh là vào mình nhớ là khoảng chừng hơn 10 năm về trước, tức nghĩa là khi Minh biết về Patek Philippe thì lại song song có một cái brand là AP. Thì lúc đó mình có một cái người bạn là hay nói là Minh ơi, dạo này đeo đồng hồ hiệu gì? Thì Minh mới chia sẻ là ABCD như vậy. Thì bạn mới nói là không, bây giờ phải chơi Patek Philippe. Rồi hỏi ngoài chơi Patek Philippe thì sao? Thì bạn mới nói là có những các thương hiệu như AP. Thì lúc đó mình bên tai mình chỉ biết là có AP thôi, nhưng mình chưa bao giờ thấy được cái đồng hồ AP nào cả. Là vì nghe cái tên nó hình như nó hơi classic quá, mà lúc đó mình rất là trẻ, 12 năm trước còn sung lắm chứ đâu phải giờ này như ngồi ở đây đâu. Nên là cái câu chuyện mình lúc đó là gá vào lỗ tai mình là thương hiệu nằm đó. Nhưng mà bẵng tới một cái thời gian gần đây thì mới biết được là ở thành phố Hồ Chí Minh là có một cái store, một cái boutique của AP. Thì thật ra ngày nào cũng chạy ngang qua, đi gặp khách uống cà phê trao đổi công việc, thì cứ đi ngang qua thì thấy AP.
nó nằm đấy, nhưng mà lại không bao giờ có cái cơ duyên để bước vào. Và cái đồng hồ IP này là một cái sự đánh dấu một cái lịch sử mà Minh chơi đồng hồ tới thời điểm này, là lần đầu tiên mua một cái đồng hồ vì một cái poster. Tức nghĩa là đi ngang qua có một cái poster của đồng hồ của cái dòng này, chạy ngang chạy qua chạy lại thì nó nạp vào cái đầu mình lúc nào mình không hay. Hãng đồng hồ IP này họ đã trải qua một cái giá trị văn hóa lịch sử rất là dài. Tính tới thời điểm hôm nay là họ đã có được tổng cộng là 4 đời. 4 đời cho một business của một hãng đồng hồ của nằm top của thế giới. Mình nghĩ điều đó không hề dễ. Một cái câu bông đùa mình hay nói là mọi người hay gọi mình là ông ngoại. Thì thật ra để được ông ngoại thì tính từ đời của ba mẹ mình, đời thứ nhất, tới đời của mình là đời thứ hai, tới con mình là đời thứ ba, và hiện tại mình đã có cháu là tới đời thứ tư. Tức nghĩa là trong một cái gia đình, một cái gia tộc mà có 4 đời để có thể gắn kết với nhau, thì mọi người sẽ thấy rõ ràng là hiện tại Minh chỉ đang ở một cái vị trí là đời thứ hai. Sau đời thứ nhất là ba mẹ Minh là từ bàn tay trắng đi lên với một cái nhân duyên với nghề, thì bây giờ Minh đang là một người tiếp nối với một cái sự nghiệp như vậy. Mà gì đó tới bây giờ thì nó mới tầm khoảng hơn có 32 năm với sự nghiệp của gia đình của mình thôi, mà Minh đã làm nó rất là dài rồi. Thì ở đây 4 đời là một cái thế hệ lịch sử, một cái chặng đường thời gian mà họ phải vượt ra rất nhiều bão tố, phong ba, tất cả mọi thứ để có thể tồn tại và nằm ở top của đồng hồ thế giới của ngày hôm nay. Thì thực sự đây là một cái câu chuyện mà gắn kết Minh để thúc đẩy Minh để cố gắng được trong tương lai mình có được chia sẻ thêm cho con cái mình nữa hay không. Còn các bé có bước nữa hay không là chuyện của các bé. Thật ra mọi người rất là thắc mắc là bây giờ mỗi ngày anh Minh sẽ đem đồng hồ bao nhiêu lần. Thì nhiều khi nói chuyện bông đùa ra chắc mọi người bật nữa. Thật sự là một ngày anh Minh coi đồng hồ có 2 lần. Đó là cái lúc đeo vào và lúc cởi ra. Như vậy thì nãy giờ Minh chia sẻ rất là nhiều cho cái việc mà tỉ mỉ, nhìn rất là nhiều detail. Thì cái lúc đó nó không phải là cái lúc mà Minh đang đi làm việc mỗi ngày, mà Minh sẽ dành một cái buổi như thứ Bảy, buổi sáng là các con đang ngồi chờ để chở đi chơi. Thì trong cái lúc mình thay đồ á, mình ngồi mình đợi, hoặc mình đi ra quán cà phê. Nhiều khi ví dụ như vài tuần trước Minh vừa gặp những người bạn thì các bạn cũng thấy Minh hôm nay sao đeo đồng hồ gì hay vậy. Thì mình mới bắt đầu mình mới khoe, mình khoe cái sướng của mình ra nè, thấy không nè, detail vậy nè. Thì những cái lúc đó mới là cái lúc cảm xúc mình dâng trào nhiều nhất. Còn cái số lượng mà nhìn đồng hồ của Minh thì nó chỉ có 2 thôi ạ. Gần như Minh mặc mỗi ngày từ thứ Hai tới Chủ nhật. Có một trong hoàn cảnh là cởi đồ ra mà cũng quên cởi đồng hồ. Tức nghĩa là nó gắn kết mỗi ngày. Tại sao như vậy? Tại vì thật ra là hôm nay mình đi họp mình có thể mặc vest, cuối tuần mình có thể đi chơi một môn thể thao nào đó, mình có thể mặc một bộ sport, mang giày Nike. Nhưng mà đồng hồ này mình vẫn mang đi họp. Mình thấy classic. Nhưng mà mình quay ngang trong cái buổi họp mình nói lát chiều nay mình phải tập thể dục. Tức nghĩa là nó tạo một cái cảm giác cho mình everywhere, every time. Rất là đơn giản là như vậy. Nên là mình nghĩ rằng là mọi người có thể thưởng thức như Minh thử thì sao.